Xin chào các bạn nha. Hôm nay chia sẻ với bạn một cái cách để chống nóng mái tôn rất là hay, cực kỳ hiệu quả mà nó rất là tiết kiệm nha. Ai cũng có thể làm được. Hiện tại các bạn thấy cái mái tôn nhà mình chắc tầm 2,5 mét thôi. Thì cái nhiệt từ cái mái tôn nó phả xuống rất là nóng. Cho nên bắt buộc phải chống nóng. Và đây là cách chống nóng của mình rất tiết kiệm mà có thể hiệu quả ngay tức thời luôn các bạn. Bây giờ mình sẽ đo nhiệt độ mái tôn các bạn xem nhá. Đây là nhiệt độ cái nền sàn các bạn. Mình đo nền nhà nhá, nhiệt độ 31,6 độ C. Cho 31 độ C nha. Bây giờ sẽ đo nhiệt độ mái tôn. Đo nhiệt độ mái tôn nha. Các bạn sẽ thấy cái chấm đỏ này. Đây. Đó. 53 độ C. 53 độ C. Như vậy chênh nhau tới 20 độ C nha. Bây giờ mình sẽ làm chống nóng cho nó thì nó sẽ giảm đi rất là nhiều luôn. Và mình đứng dưới này nó sẽ không còn nóng nữa nha các bạn. Thông thường khi mà chống nóng thì mọi người hay dùng cái sơn chống nóng chuyên dụng để sơn cho mái tôn chống nóng. Nhưng mà ở Bảo Lộc mình không có sơn chống nóng. Thì mình sẽ dùng sơn nước để làm chống nóng rất là hay các bạn. Tại sao không dùng sơn dầu mà lại dùng sơn nước? Bởi vì sơn dầu khi mình sơn lên các bạn, nó sẽ rất là mỏng. Và sơn dầu nó hấp thụ nhiệt tốt hơn so với sơn nước. Tức là sơn nước nó sẽ hấp thụ nhiệt kém hơn sơn dầu. Do vậy cái mái tôn nó sẽ mát hơn nha các bạn. Thứ hai là khi mình sơn lớp sơn dầu nó rất là mỏng luôn. Còn sơn nước nó sẽ dày. Dày thì nó sẽ truyền nhiệt kém hơn. Do vậy cái mái tôn khi nào nó cũng mát hơn so với dùng sơn dầu nha. Rồi nếu như các bạn siêng thì các bạn sẽ vệ sinh mái tôn sạch sẽ đi. Sau đó sơn một lớp lót ngoại thất. Lớp sơn lót ngoại thất nha các bạn. Chờ cho nó khô. Sau đó mình sẽ sơn một lớp sơn trắng ngoại thất. 2 lớp càng tốt nha. Thì nó sẽ hiệu quả rất là cao. Còn nếu như làm biếng của mình thì mình sẽ pha 1 lít sơn lót với 3 lít sơn trắng các bạn. Ngoại thất nha. Thì mình sẽ lăn 1 lần 2 lần thôi là ok nha. Và khi mà các bạn lăn sơn nếu như lăn một lít lên tường các bạn 2 lớp nha thì nó sẽ được 6 mét vuông. Đó. Còn nếu như các bạn lăn chống nóng lên mái tôn thì 1 lít sơn nước nó sẽ lăn được khoảng tầm 3 đến 4 mét vuông thôi. Thì nó phải cần dày các bạn thì nó mới hiệu quả cao nha. Thì như vậy các bạn tính để mà biết nha các bạn, sử dụng cho nó hợp lý. Rồi đây là sơn lót, mình sẽ cho 1 lít sơn lót. Rồi mình sẽ cho khoảng 1 lít nữa các bạn. Đây là sơn lót nha. Cái mình bắt buộc phải dùng sơn lót bởi vì sơn lót nó sẽ giúp cái liên kết với mái tôn nó tốt hơn các bạn. Nó giúp bám dính tốt hơn. Còn các bạn chỉ cho sơn trắng không thôi thì nó sẽ dễ bong tróc nha. Rồi ok. Mái tôn mình nó khoảng tầm 6 mét vuông thôi. 6 mét vuông cho mình khoảng tầm được 3 lít sơn này là được nha. Cái sơn này các bạn không cần pha nước các bạn. Các bạn để vậy thôi. Rồi bây giờ mình sẽ trộn đều cái sơn lót với sơn trắng các bạn. Quấy đều đi nha. Để nó liên kết với nhau tốt hơn. Các bạn lưu ý nhé, tốt nhất thì các bạn sẽ lăn 1 lớp sơn lót trước, 2 lớp sơn phủ sau. Thì hiệu quả nó sẽ rất là cao. Còn đây mình làm biếng và muốn làm cho nó nhanh thì mình pha chung 1 lần, mình lăn 2 lần thôi. Mái tôn mình thì nó sạch rồi nhưng mà nó nóng quá cho nên mình phải dội nước các bạn. Dội nước cho nó mát mái tôn bớt đi. Dội nước cho mái tôn sạch đi rồi bắt đầu mình mới lăn sơn nhá. Đó. Rồi, như vậy là vệ sinh sạch sẽ xong nhá. Các bạn sẽ chờ cho cái tôn này nó khô đi thì mình sẽ đầu sơn. Đây, mình đã sơn xong các bạn. Bên này mình không sơn nhá, còn bên này mình sơn này. Và đo nhiệt độ để so sánh các bạn xem nhá. Bên đã sơn thì các bạn sẽ thấy này, nhiệt độ 37,5 độ C nhá. 37,5 độ C. Còn bên không có sơn chống nóng này thì nó là lên 52, 54 độ C các bạn. Chênh lệch rất là khủng khiếp nhá, hơn 20 độ C nhá. Còn đây trong nhà này. Đó, nền trong nhà là 28 độ C, lúc này là 31,6, 32, bây giờ là 28, giảm 4 độ. Trên mái tôn này 37,1 độ C. Đó, cũng giảm đi khoảng 20 độ C. Rất hiệu quả các bạn. Các bạn chỉ cần dùng sơn nước thế này thôi, mình lăn chống nóng cho mái tôn thì rất là hiệu quả nha. Cực kỳ hiệu quả luôn và rất là rẻ. Mọi người có thể tự làm luôn. Và cái này nó hiệu quả tuyệt vời, thấy rõ luôn các bạn. Hy vọng video sẽ hữu ích cho các bạn nha. Mong các bạn chia sẻ để một cùng biết. Chào các bạn nha.